Hello mọi người, đây là Bố Già và ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục làm cái series Where Are They Now và mình có một người rất là đặc biệt, đấy là Phước Mai. Xin chào mọi người. Yeah. Cũng rất hân hạnh là hôm nay là được thầy Khoa cho lên sóng YouTube của thầy Khoa. Thầy Khoa giới thiệu em đặc biệt thì em chắc cũng không đặc biệt lắm đâu thầy ơi. Trời ơi, đặc biệt chứ là học sinh rồi mới học ở đây từ năm mấy, lớp tốt nghiệp là năm mấy vậy? Em tốt nghiệp năm 2014. Dạ. Dạ. Thì chắc cũng 10 năm rồi thầy. 10 năm rồi. Kinh khủng Thấy đó, thầy, nhanh quá. thầy thấy tóc em bạc hết rồi. Hồi đó em học Dạ, tóc em ai cũng kiểu mà bạc hết rồi, tới cái tuổi này Dạ. mà sau có con là dễ bạc đúng không? Dạ đúng rồi. Yeah. Thì cái cảm giác của em khi mà quay lại MIT thì như thế nào? Thực sự cảm giác mà em quay lại trường MIT thì nó vẫn gần như là giống như cái cảm giác mà lúc trước mình đi học. Vậy hả? Dạ, Wow. dạ, vẫn cảm giác rất là năng lượng. Yeah. Dạ, cảm giác rất là háo hức và rất năng lượng, cho nên là lý do đó là lý do là lúc nào em cũng quay lại đây chơi ném đĩa ở trường hết. Ok, Dạ. cái Ultimate Frisbee á hả? Dạ đúng rồi, Ultimate Frisbee thì em có chơi ở đây hàng tuần vào thứ ba, thứ năm. Dạ, cùng chơi với các bạn ở đây. Mà em đam mê cái này cũng lâu hết, từ lúc mà em Dạ, học đúng ở rồi. đây hả? Dạ em nói đam mê thì không phải, thì lúc đó thì bạn em rủ em vào chơi, thì cũng có mấy người bạn rủ em vào chơi, thì cuối cùng em là một người chơi, xong bạn em nghỉ hết. Còn mỗi mình em chơi thì em lúc đó thì cũng không phải là mê lắm đâu thầy, thực ra cũng chỉ là mình muốn có một cái bộ môn thể thao, một hoạt động. Dạ. Mình chơi. Dạ. Tại vì là mình làm bài assignment rồi học hành rồi đủ thứ hết á, thì có một cái không gian, một cái sân cỏ ở trường rất là đẹp rồi, thì tại sao lại mình lại không tận dụng cái đó mình chơi. Thì đúng rồi. Dạ. Thì cho nên là đó cũng là cái lý do mà em quay lại em chơi. Dạ. Và khi mà quay lại chơi thì cảm giác như thế nào khi mà chơi với những bạn mà kém mình 10 tuổi hay mười mấy tuổi? Dạ, hơn cái thầy các bạn đó. Lúc hiện em thì thực ra là em quay lại chơi thì em cũng xác định rồi là mục đích mình chơi ở đây là mình chơi vui thôi. Ok. Dạ, thắng thua thì cũng là vui nữa, nhưng mà nó cũng không phải là cái mục tiêu để mà mình tham gia, mình quay lại mình chơi. Cho nên là em Nhưng mà em cũng tham gia mấy cái cuộc thi đấu mà dạ, đúng dạ không? rồi, em cũng có tham gia thi đấu, nhưng mà cái mục tiêu của em tham gia thi đấu là cũng chỉ là để trải nghiệm rồi để kết nối các em lại. Dạ. Các bạn chơi với nhau thôi, chứ cũng không phải là để mà mình thắng thua đạt được cái thứ hạng gì đó. Mình có chỉ mấy bạn cách chơi không? Thực ra mấy bạn cũng chơi giỏi lắm thầy. Mấy bạn giỏi, mấy bạn phải chỉ là em. chứ em thì em cũng chưa chắc là em chỉ các bạn đâu. Dạ. Tại vì là thực ra các bạn trẻ đó, các bạn có sức trẻ thì các bạn sẽ có cái thể lực hơn. Dạ. Dạ. Tụi em giờ cũng ba mấy rồi thầy. Dạ. Các bạn thì bây giờ cũng 20, 22 tuổi thôi. Dạ. Cho nên là đó. Thì hồi đó là em học bên đây là em học multimedia design đúng không? Dạ đúng rồi, cái ngành đó là multimedia design. Ok, mà em thì em thích ở trong cái ngành đó thì em thích về phim, Dạ, video, dạ, mọi thứ đúng không? Thực ra là lúc đó học thì đúng cái tên gọi của ngành đó là multimedia design. Dạ. Thì mình sẽ học về website rồi graphic. Thì em thì lúc đó em thì em thích đi về phim ảnh này nọ, nhưng mà em lại đi intern về graphic. Lúc đó có thầy á, lúc đó là thầy có lên trên công ty em đi intern. Dạ. Thì sau cái lần intern đó, tại vì thì lúc mình học thôi thì mình cũng cố gắng mình học tốt tất cả các môn. Dạ. Thì graphic mình cũng học cũng ok, phim thì mình học cũng ok. Dạ. Cho nên là nhưng mà lại lúc đi intern thì đi intern về graphic. Nhưng mà sau lần intern graphic xong thì quyết định là không bao giờ làm graphic nữa. Yeah. Tại sao không hợp thầy. Cho nên là sau lần đó mình quyết định là không bao giờ mình đi graphic nữa. Thì mà lúc mà vô đây mục đích học ở đây là để học graphic hay là học về cái gì? Lúc đây là vào đây học thì là muốn làm một cái gì đó thôi.
chứ cũng không hẳn là muốn học về phim. Tại cái ngành phim lúc đó ở trường RMIT thì em cũng không có định hướng là sẽ vào đây là mình phát triển ngành phim. À, tại lúc đó mình chưa có biết hết được là mình sẽ muốn cái gì đâu. Nhưng mà mình chỉ biết được là mình muốn mà làm cái gì đó thôi. Làm cái gì creative. Mình có làm một cái gì đó trong cái sự sáng tạo, graphic, video hay là cái gì đó trong cái ngành sáng tạo. Thì vào trong trường RMIT thì học graphic, học phim, thì mình thấy cái ngành phim hoặc cái ngành production đó thì nó thấy hợp với mình thích, mình đi theo. Nhưng mà lại không biết đưa đẩy sao thì lại đi intern graphic. Nhưng mà lúc em đi intern graphic nhưng mà em vẫn tham gia những cái dự án phim, những cái dự án ở ngoài về phim. Sau lần đó thôi. Thì sau đó là em đi em làm Zoomation với... Dạ đúng rồi, thôi lúc đó thì em vẫn đang làm song song này. Em vẫn làm cái đó. Vẫn làm song song này, vẫn làm song song cái đó. Làm với Nam đúng không? Dạ làm với anh Nam rồi. Xong rồi sau đó thì em quyết định là em sẽ tập trung về... Mình biết mình xác định được cái gì rồi. Cho nên mình tập trung mà làm cái đó thôi. Thì sau khi tốt nghiệp thì may mắn là em đi intern á, liền cho bên Yan TV. Thì lúc đó em vẫn làm song song cho Zoomation. Intern cho không, em làm chính cho Yan luôn chứ không phải intern. Em làm cho Yan TV luôn. Thì em làm được mấy tháng, xong cũng gần 1 năm mà là em làm edit và quay phóng sự cho cái channel nó tên là WhatsApp. Cái số channel WhatsApp trong cái channel Yan TV. Thì cái công việc chủ yếu của em là đi ra quay phóng sự. Nó sẽ có những cái event gì đó, xong mình đi với sản xuất, đi tới event mình quay, xong mình edit mấy cái phóng sự đó lên thành một cái số và WhatsApp. Thì sau đó là khi nào lại là em quyết định đi sang Mỹ để du học? Thì em làm ở Yan khoảng 1 năm rồi em mới có ý định là sang Mỹ đi du lịch. Em sang Mỹ đi du lịch trước. Đi du lịch thôi. Đúng rồi, em đi du lịch trước. Em đi du lịch thì ở đây là em du lịch một thời gian không quay lại. Em về. Em du lịch một thời gian xong em về thì bắt đầu em làm full time cho Zoomation. Thì lúc đấy là anh Nam là founder. Anh Nam cũng là sinh viên tốt nghiệp trường RMIT, trường mình ra luôn. Đúng rồi. Lâu quá không gặp Nam. Zoomation thì vẫn còn hoạt động đúng không? Zoomation bây giờ vẫn hoạt động. Chắc nhân đây cũng cảm ơn anh Nam. Em cũng rất là cảm ơn anh Nam. Anh Nam là giống như người đỡ đầu em khi mà em tốt nghiệp hoặc là lúc mà em học RMIT những năm cuối á. Thì đó em làm cho anh Nam. Em đi du lịch Mỹ về em làm cho anh Nam 2 năm. Nhưng mà em cũng plan rồi là ok mình sẽ làm 2 năm hoặc 3 năm để mà cái bước tiếp theo là mình sẽ quay lại Mỹ để mình đi du học. Thì đúng 2 năm luôn thầy. Đúng em làm lại tháng 7 tháng 8 gì đấy. Là đến tháng 7 tháng 8 2 năm sau là em sang lại Mỹ em đi du học. Cái ngành em học là ngành về phim và truyền hình. Em học ở đâu? Ở trường em học ở trường Region ở tiểu bang Virginia. Thì mà khi lúc em đi du lịch là cũng đi ở cái vùng đó luôn hay không? là... Em không. Lúc em đi du lịch thì em cũng không có, lúc đó cũng chưa có ý định là đi du học đâu. Và lúc đó mới tốt nghiệp xong. Mới tốt nghiệp xong em làm ở Yan mấy tháng, xong rồi em đi du lịch. Xong du lịch em mới về. Về thì em đi làm ở anh Nam 2 năm. Rồi mới xong mới đi du học. Thì em cũng đi đó với cái mục đích là học phim, là với cái mục đích để lập nghiệp ở bên đó, hay là em sẽ sau này cũng định là sẽ quay lại Việt Nam? Em chưa bao giờ em nghĩ là em sẽ ở bên Mỹ, lập nghiệp bên Mỹ. Lúc nào cũng nghĩ là sẽ về Việt Nam. Giờ nó đổi mấy cái sân thành pickleball hết rồi. Pickleball bây giờ là hình thành khá nổi tiếng. Giờ là không phải là một cái sân tennis thôi mà thành 4 sân pickleball lần. Em có chơi chưa? Em không chơi. Em chơi frisbee. Em không có thời gian về pickleball. Đấy thì
Ủa thầy hỏi câu gì em quá người ta? Thì cái câu là em lúc mà em sang bên kia em học là với cái mục đích là ở bên đó hay là quay về lại, thì em nói là em định về lại. em thì em có đi đâu, em đi du lịch, em đi học ở đâu thì em không có ý định là em sẽ ở lại. Em mục tiêu của em là đi để mình trải nghiệm. Mình đi du lịch thì mình cũng trải nghiệm, mình đi học thì mình cũng nhân cái cơ hội đó mình trải nghiệm được cái mình có thể sử dụng được những cái mình học hỏi được cái kinh nghiệm của người ta. Hay là những cái ở nước bạn người ta làm phim như thế nào, họ đã làm commercial như thế nào, để mà mình mang cái điều đó về Việt Nam mình làm vậy đấy. Thì em học xong thì em cũng ở lại làm được 1 năm. Mà trúng Covid cho nên cũng phải ở lại thêm một thời gian nữa mới về. Lúc đó là muốn về cũng không về được. Đúng rồi, em mua vé rồi. Đã mua vé về Việt Nam luôn rồi. Tại vì năm đó năm 2020 đó, em học 2019. Cuối năm đầu 2020 là em học xong. Thì em mới đi làm được mấy tháng thì bị Covid cái rồi ở nhà luôn. Cho nên là tan tành không đúng như kế hoạch là học xong sẽ đi làm lấy kinh nghiệm. Nhưng mà Covid ập đến thì phải gác lại. Ủa là khi nào là em mới nhảy vô cái ngành mà giống như là làm video hay là quay phim cho địa ốc? Địa ốc là là sau này. Dạ đúng rồi, là lúc đi làm ở bên Mỹ thôi. Lúc đi làm mà sau khi mà đã không về Việt Nam được rồi thì bắt đầu mình mới tính tiếp là bây giờ mình phải ở Mỹ lại. Ở Mỹ thì bây giờ phải ở Mỹ rồi, không về được nữa. Thì bây giờ phải làm cái gì? Cứ lên online thôi, tìm là photographer với videographer. Xem ở chỗ nào tuyển thì mình tới mình đi làm. Thì có một cũng may mắn là mà lúc đó là em vẫn ở Virginia hay lúc không, đó là em qua Texas rồi. Em qua Texas rồi. Tại em học xong là em qua Texas. Xong cái có một nơi tuyển em thì em phỏng vấn thì em được nhận đi làm. Em được nhận đi làm xong thì em thấy cái ngành này, lúc đó là em làm là quay phim và chụp hình cho bất động sản. Quay phim chụp hình cho mua bán bất động sản ở Mỹ. Thì may mắn là em vào làm ngành đó thì em thấy ngành đó rất là hay. Nó rất là thực tế và nó rất là sát với cái kinh nghiệm của mình có. Những cái kinh nghiệm của mình từ lúc đi làm ở Yan TV nè, cái kinh nghiệm edit, cái kinh nghiệm mình làm việc với biên tập, mình cũng biết được là một cái script rồi cái từng bước để mà hoàn thành một cái video nó sẽ phải trải qua những cái bước gì đó. Mình cũng hiểu sơ được cái bộ máy đó. Rồi cũng qua cái quá trình 2 năm làm ở Zoomation cũng đúc kết được một số kinh nghiệm. Các phỏng vấn thì cứ ngồi cắt phỏng vấn. Cứ cắt phỏng vấn là tại vì một khi mà ngồi mình cắt phỏng vấn á, thì lúc mà làm Zoomation thì ngồi cắt phỏng vấn cũng nhiều lắm. Thì quay mấy cái event đó phỏng vấn rất là nhiều. Mấy cái chạy bò. Đúng rồi. Đó luôn. Quay những vận động viên á. Rồi người ta mà rất là nhiều vận động viên pro thế giới tụ về. Rất là hay, thì em cứ ngồi cắt phỏng vấn. Cắt phỏng vấn xong rồi mình phải ghép cái phỏng vấn đó, người này ghép với người kia làm sao cho cả video thành một cái câu chuyện. Đúng rồi. Cắt một người này xíu thôi, người này nhiều khi nói mấy chữ thôi, ghép với người kia, ghép lại mix match làm sao mà ra được cái câu chuyện đó. Thì nó cũng hình thành cho mình cái script. Thì mình sử dụng cái kinh nghiệm đó, mình thấy sao nó phù hợp với cái này quá. Mà lúc đó ở Việt Nam á, cái cộng đồng Việt Nam bên Mỹ thì lại không có một cái, không biết không có mà cũng có, nhưng mà nó cũng chưa có được mình thấy có team nào mà nó chuyên nó làm, tập trung nó làm mà cho người Việt đó. Em không nói người Mỹ nha, nó nói trong cộng đồng người Việt á. Thì nó là tại sao lại không có một ai đã làm, thì em mới bắt đầu làm. Ok. Em bắt đầu là ok. Lúc đó là em làm cho một công ty hay lúc đó là em quyết định là mình sẽ mở ra cái gì? Em làm cho một công ty, lúc đầu là công ty Mỹ làm trước. Xong rồi là em nghỉ. Em nghĩ xong bắt đầu em ra em làm một em. Thì là one man band này. Thì từ lúc là phải tiết kiệm mua cái máy, và mua lại cái máy ảnh, chưa có một cái gì á. Bắt đầu là phải mua một cái máy ảnh mua cũ á, hàng used á, cái Sony A73 đó. Bây giờ á không phải A7S3 đâu nha, Sony A73 thôi. Mua lại
rồi tiết kiệm thêm chút nữa, đi làm tiết kiệm chút nữa mua được cái lens, rồi chỉ có cái máy, cái lens với cái gimbal, chỉ có 3 cái đó thôi. Và em quất all the way up tới bây giờ. Dạ, dạ. Chỉ có 3 cái đó. Bước sang đây để coi cái cảnh field đẹp hơn. Nếu được thì em thầy ngồi đó không được, ngồi các bạn đó thôi. Đi theo một vòng đi. Dạ. Còn trẻ mà phải tập thể dục một chút thôi. Mình quay lại một vòng thôi, mình ngồi trên đó. Chứ không phải là mọi người sẽ chê là mình hai ông già. Ok. Rồi đi quay lại. Sau này one man band, sau đó là mình phát triển. Dạ. Mình cứ từ từ làm lên. Rồi cũng sử dụng những cái kinh nghiệm mình đã có, rồi cứ apply vô nhu cầu khách hàng Việt Nam mình cứ giải quyết những cái vấn đề của người ta thôi. Dạ. Ví dụ như khách hàng mong muốn cái này thì mình cứ lấy cái kinh nghiệm mình ra, mình giải cho người ta. Mà ở bên đó thì ở bên cái ngành đó thì nhiều người Việt họ cũng làm về bất động sản không? Hay là họ... Dạ đúng rồi, nhiều người Việt mua bán bất động sản, môi giới. Dạ. Dạ, nhiều người Việt làm môi giới. Dạ. Mà mình không có cái cá nhân hoặc cái team nào tập trung làm cái này á. Dạ. Cho nên em thấy cũng cơ hội, với lại cũng giúp cho cộng đồng người Việt nâng cái chất lượng lên, nâng cái chất lượng của cái để cạnh tranh với những người mà môi giới nước ngoài. Dạ đúng rồi, thực ra người Mỹ, những người Mỹ thì đã có những cái team người ta làm rất là lâu rồi. Dạ. Là rất là lâu rồi, nhưng mà người Việt thì chưa có, cho nên em quyết định em làm. Thì kể như cái kinh nghiệm của em, cái mà em đã học được ở trường, em sử dụng liền luôn trong cái việc của em. Dạ. Và em phát triển nó thành một cái công ty lớn không? Dạ lớn thì thầy nghĩ là sao? Lớn thì cũng có nhân viên hay là em nghĩ bây giờ là lớn thầy. Nhưng mà càng làm càng thấy nó không bao giờ nó đủ lớn như mình mong muốn hết. Yeah. Nhưng mà em lâu thì mình ngồi mình suy nghĩ lại thì mình thấy là em không nghĩ nó được như bây giờ lúc thời điểm em bắt đầu đâu. Yeah. Em chỉ nghĩ là ok em làm xong rồi nó trang trải cuộc sống cho em thôi. Yeah. Nó chỉ là nó chỉ giải quyết cái vấn đề lúc đó thôi, tạm thời thôi. Yeah. Nhưng mà bây giờ em đã có 2 tới 3 bạn. Yeah. Hiện tại thì vẫn đang làm ở bên Mỹ. Yeah. Đã có một người admin và 2 người quay và trực ở bên đó. Dạ. Vậy là tuyệt vời đúng không? Vẫn còn khi em về đây là vẫn còn làm. Dạ đúng rồi, em về đây nhưng mà em bên đó vẫn có team đang làm. Dạ. Thì em mới thấy là lâu nhìn lại thấy lớn, nhưng mà không, mà em cũng trải qua cái công ty của em, cái mà em làm cũng trải qua cái thời điểm Covid. Sau đó xong rồi phát triển lại là cũng hay lắm rồi, chứ nhiều. Dạ đúng rồi. Nhiều cái em thấy kinh doanh cũng bị phá sản đúng không? Dạ. Tại vì lúc đó là chỉ có bán nhà là hot nhất thôi. Tại vì cái tiền lời mọi thứ ưu đãi quá, cho nên mua bán nó rất là khó, cho nên là cái nghề em lúc đó mới có. Dạ. Nói chung là cũng trong cái rủi có may thôi. Dạ. Trong cái rủi nó có may. Xong rồi nó lại mở ra cho mình một cái trang mới, xong rồi mình cứ đi làm, mình cứ làm tới vậy thôi. Dạ. Chứ em cũng không biết gặp cái nghề đó là biết bây giờ sao nữa. Còn bây giờ thì em về đây luôn hay là về đây tạm thời hay là như thế nào? Hiện tại là gia đình em là chuyển về Việt Nam. Là em giờ là có một bé. Dạ, đoạn này nãy giờ mình chưa nói chia sẻ. Là em với vợ em với lại có một bé là đã chuyển về Việt Nam. Dạ. Thì hiện tại là bọn em sẽ base ở Việt Nam. Dạ. Okay. Là em sẽ base ở Việt Nam. Thì còn thầy nghĩ cái đó cũng rất là hay. Dạ. Tại thầy nghĩ là trong cái lúc này là thầy cảm giác nha, là Việt Nam đang đi lên. Dạ. Và cần những người trẻ Việt Nam quay về. Dạ. Để giúp đẩy lên cái phát triển của đất nước. Dạ. Dạ em thấy là đúng rồi thầy. Nói chung là thấy Việt Nam bây giờ phát triển
hơn lúc trước nhiều. Dạ. Rất nhiều, là em về lại bất ngờ luôn. Em đi là bao Dạ. nhiêu năm? Em thì em có về năm 2019 em có về một lần. Dạ. Là khoảng 6 năm trước em có về một lần. Thì lúc đó em nghĩ chắc nó cũng đang tiền đề để nó được như hôm nay rồi, nhưng mà em chưa có cảm nhận được. Dạ. Nhưng bây giờ em về em thấy wow, em thấy nó phát triển vượt bậc này, và thay đổi nhiều thứ thay đổi. Nói chung Dạ. là về xây cất, về mọi thứ hết luôn. Dạ em thấy thay đổi. Ngay cả thầy thấy gần đây là em đi xem cái phim mà em cũng cảm giác Dạ. là nó Dạ. oh my god, nó Dạ đúng rồi. quá hay so với lại thời xưa đúng không? Dạ. Về điện ảnh á, thì thực ra em học phim, nhưng mà bản thân em thì em thích về thương mại nhiều, em muốn quay commercial nhiều hơn. À ok. Dạ. Cho nên là phim Việt Nam thì em cũng ít khi coi. Thực ra em ngồi em coi một bộ phim á thì em ít khi coi. Dạ. Em thích coi quảng cáo à. Em cứ quảng cáo mà Lạ thường là em mà mấy bạn mà học phim là muốn làm điện ảnh hay là cho muốn nên làm nghệ thuật. em qua Mỹ là em đâu đi học về cái ngành của em chọn là ngành phim and television, chứ không hẳn là phim cinema. Nó tập trung về nghiên cứu về phim rồi. Thì cũng giống như cái khoa bên đây nè, cũng vậy nè, digital film and video thì nó không phải là mỗi là phim, nhưng mà cũng học về social media, về web series, về quảng cáo, product product shoot, mấy cái đó đúng không? Em thì một bộ phim đối với em coi thì em đi ngang mà em thấy nhìn đẹp, em bắt đầu mình sẽ coi tiếp. Rồi em thấy tại vì là hình ảnh là sao đó nó em thích, mà em thích có nó sự chi tiết về hình ảnh á. Dạ. Là em thấy một bộ phim vừa rồi em coi hay quá. Thám Tử Kiên. Thám Tử Kiên. Dạ. Thầy chưa có xem được mà đang thầy chắc sắp xếp thời gian để coi thầy. Nhất là lúc mà đang trong rạp á. Chắc cá nhân này em thấy nó hay theo cái ý kiến cá nhân của nhiều bạn, chắc cũng có thể là sẽ hay hoặc là không hay như nào đó, nhưng mà em thấy là đối với em là một phim Việt Nam tuyệt vời. Tuyệt vời luôn. Dạ tuyệt vời. Ok, vậy thì thầy phải đi xem và ủng hộ rồi. Ngồi lên đây hả? Đi hay mình đi vòng qua, em đi lấy nước. Ok. Em đi lấy nước xíu thôi. Dạ. Thấy thầy đấy là các bạn em chơi em đĩa này. Crispy. Em muốn lấy nước nè. Ai cũng biết anh Phước hết hả? Đúng rồi, em chơi ở đây cũng năm ngoái giờ thầy. 6-7 tháng rồi. Dạ. Từ lúc quay lại đúng không? Dạ. Thì thầy nghe nó cũng mừng, tại vì đối với thầy là nếu mà muốn mà phim Việt Nam mà phát triển thêm thì người Việt Nam phải đi xem. Xem ủng hộ, dù là phim chưa có tới nơi, nhưng mà nếu mà có sự ủng hộ và có tiền vô thì mọi người mới tiếp tục phát triển làm phim tốt hơn được. Tại vì cái điện ảnh mà khi mà mình không có tiền, khó làm chất lượng. Nếu mà mình muốn so sánh với lại phim của nước ngoài đó thì phải tiếp tục có đầu tư. Đây cái chỗ lấy nước rồi đây. Phim á làm đẹp à? Nội dung hay rồi. Cốt truyện thì em thấy hay. Hình ảnh đẹp. Xem nó mượt, nó không có bị, tại vì nhiều khi có những bộ phim Việt Nam thầy thường thấy là ví dụ như quay về những cái bối cảnh xưa, là thường là sẽ là một cái phiên chợ rất là đông người, rồi set up đông người đi qua lại rồi. Nhưng mà bây giờ đó là mặc dù đầu tư rất là nhiều, nhưng mà em thì em xem đó là sẽ không có cảm giác được thời đó. Bộ phim đã làm vừa phải nhưng mà nó rất là thật. Nên là em thấy thì coi sắp xếp ngày mai có đi xem không? Thì thầy cũng mừng cho Victor, thấy là doanh thu cũng đang thắng. Vậy thầy cũng thích mấy cái phim mà kiểu mà thời xưa đó, period piece. Tại thầy cũng mong là sẽ làm một cái phim period, không có phải cổ như lúc đó, nhưng mà thầy cũng làm một cái phim period mà
thời chiến tranh. Dạ. Thích lắm này. Bây giờ mỗi lần ra đây chơi sướng, cảm giác rất là sướng. Dạ. Có bằng máy thì cũng chạy ra thầy. Vậy hả? Dạ, em có bằng máy em cũng bỏ lại em đi ra đây đó. Tại có người ở nhà lo đúng không? Thành ra Dạ. Mà thực ra mình cũng đi cái mấy tiếng chứ mấy. Dạ. Có cần phải ngồi Sao không được thầy? thay đồ hay gì không? Dạ. Có cần phải ngồi thay đồ hay là cái này? Dạ không. Dạ thôi là em thì thôi là ngồi là em chơi thôi. Dạ. Rồi. Trời cũng nói được 25 phút rồi á. Dạ. Không thì thầy thấy em về là cũng đúng lúc, nhưng mà cũng hay là em vẫn còn tiếp tục được cái công việc ở bên kia. Dạ. Cũng có người vẫn chạy ở bên đó. Dạ. Và lúc mà em về đây thì em cũng lập ra một cái dự án mới đúng không? Dạ thì em đang mục đích là về đây là cũng đang mở một cái nhóm, một cái team. Một team để kêu gọi các bạn editor á, video editor lại để thứ nhất là hỗ trợ cho em, hỗ trợ công việc của em bên kia. Dạ. Thứ hai nữa là để cung cấp cái dịch vụ dựng phim cho các agency khác ở nước ngoài. Dạ. Tại em để thấy cho là họ cũng giảm được chi phí đúng không? Dạ. Là giống như là em thành một cái nơi mà outsource cho các agency. Thì em thấy là người Việt mình rất là giỏi. Dạ. Dạ, em lấy cái lúc mà em đi làm ở Việt Nam này em thấy là có rất nhiều bạn giỏi. Dạ. Và cái vấn đề đó là các bạn chưa có cơ hội để tiếp cận được với những cái nhóm khách hàng đó. Dạ. Thì em được may mắn là em có được cái cơ hội đó, được làm nghề đó rồi. Dạ. Thì em mang cái lĩnh vực đó về Việt Nam để kết nối các bạn lại. Thì cái đó về em bắt đầu chưa? Hay là em bắt đầu thầy, em mới cùng chia sẻ này là mới vừa mua được một cái space nhỏ đó. Dạ, để sắp tới để làm cái văn phòng ở ngay ngoài đây hả? Dạ rồi, trong căn hộ. Trong cái căn hộ. Để làm một cái văn phòng. Để bọn em bắt đầu làm. Dạ, mới vừa có đây cũng mấy ngày thôi hả? Thì đúng lúc để phỏng vấn này sau này là lúc mà em setup xong thì thầy ghé ngang xem. Không, chỉ là cũng là một căn hộ thôi. Nhưng mà em sẽ đang tính là sắp xếp căn hộ thành một cái văn phòng để mà làm việc. Cũng phải đầu tư vô máy vi tính. Dạ, đầu tư. Dạ, như em dự định chắc cũng bắt đầu từ một cái nhóm nhỏ thôi. Dạ. Cũng chưa nghĩ là mình sẽ làm nhiều lớn lắm đâu. Dạ. Thì cũng giống như em làm công việc này em cũng bắt đầu một mình em vậy đó. Dạ. Xong rồi bắt đầu từ từ lên. Dạ. Rồi sau này nếu mà em setup xong rồi mà em có cái một công ty chính thức á, mà em cần mấy bạn trong cái ngành phim này nè, thực tập á. Dạ, ok vậy đúng rồi. Thì đấy đăng ký. Gửi mấy bạn sang để cũng học thêm. Dạ, cũng hay để mà thử. Dạ. Em nghĩ các bạn cũng là một trường hay, em nghĩ cái ngành này cũng là hay lắm. Dạ. Để mà mình thử để mà nó mở ra một cái nhánh, một cái suy nghĩ, một cái luồng suy nghĩ mới thôi. Dạ. Dạ, nó cũng hay đó này. Không, cái này thầy cũng phải cảm ơn em là em đã nhận bạn Nam vô để làm intern ở bên công ty của em bên kia. Tại lúc đó là gia đình bạn cũng mới sang Mỹ. Và bạn thì cũng phải đi theo thôi. Và lúc đó thì cái lớp cuối cùng là cái lớp thực tập. Và bạn cũng lo là một là không về được Việt Nam để thực hiện cái lớp đó. Và cũng nhờ em thì em cũng tạo ra công việc cho bạn làm bên đó thì dạ, sao thầy? Nói chung là thầy rất là cảm ơn em, tại vì cái đó đối với thầy là giống như là alumni, giống như là network nữa, network nó giống như là nó rất là mạnh và các em giúp nhau được. Trong em thấy lúc mà thầy nói với em là em cũng vui lắm chứ. Tại vì em không tìm được, khó có mà để tìm được một cái người đồng đội ở bên Bắc Khách Nguyên người lắm. Nhưng mình cũng thấy có tìm được một cái người mà làm cùng ngành nghề như mình, nhưng mà khó là tìm được một người mà chung trường hoặc là chung cái đam mê lắm. Thì nghe thầy nói là có một bạn sinh viên đang tìm bên sắp tốt nghiệp trường MIT ra mà vậy thì em nói chung là chưa biết như nào mà em ok liền. Nhưng mà em thấy bây giờ bạn cũng có cơ hội làm mấy cái job nữa cũng tốt.
Yeah, yeah, tại Lúc sau đó em đó. cũng rồi cũng gặp bạn đó. Yeah, Cho yeah. nên em thấy em nói chuyện bạn cũng vui là đi ra thế giới làm được những cái Yeah. Yeah. Dạ, bạn thì ở lúc mà chưa tốt nghiệp thì cũng mấy thứ ở bên đây cũng đang phát triển, giống như là bạn cũng làm nhạc sĩ luôn, mà lúc đó là cũng đang đi lên, mà sau này bạn lại phải rời khỏi Việt Nam Yeah. và bắt đầu lại ở bên kia, thì lúc Yeah. đó là bạn cũng cảm thấy là sót lắm, rất là sót. Yeah. Thì cũng qua cái thực tập với em, xong rồi sau đó thì thầy cũng giới thiệu với một người bạn Yeah. mà cũng chuyên làm sản xuất, làm phim Yeah. ở bên Cali á, thì bạn Yeah. cũng đi được tham gia được một cái feature film, Yeah. làm DIT thôi. Yeah. Bạn hôm trước lúc mà thầy phỏng vấn cũng chia sẻ về cái việc đó, Yeah. và bạn cũng cảm thấy là cũng do cái bước mà sang thực tập với em, và rút được kinh nghiệm ở đó, và Yeah. rút được cái bạn giải thích là cái tự tin của em, Yeah. học hỏi được cái tự tin của em, và bạn mới bước tới để phát triển. Dạ, em thấy là em nghĩ cái đó cũng tốt á thầy, cũng nên đó, tại vì thực sự là những người Việt mình, sinh viên mình giỏi rất là nhiều, nhưng mà cái là khi mà bước ra thế giới á, tại vì đục ràng lắm. Dạ, đục ràng lắm. Tại vì cái môi trường đào tạo với lại cái môi trường học thì nó hơi khác so với cái phương Tây, những cái nước như Mỹ thì nó sẽ thì mình cảm giác là nhiều khi là mình bị lép hay sao đó, mình sợ, mình nhát. Mình sợ, em nghĩ là cho nên, nhưng mà em nghĩ là tự tin lên và được. Mình sinh viên mọi người ở Việt Nam mình là rất giỏi rồi, đã đi ra thế giới được là đã giỏi lắm rồi. Chỉ còn phải tự tin nữa là coi như là chiến thắng rồi. Cái đó là cái mà em cứ nói với các bạn ở trong các team vậy đó. Cứ tự tin lên. Không, thầy cũng nói là thầy cũng rất là may mắn là được ngoài ra là dạy các em mà cũng học hỏi được các em. thì em cũng học thầy rồi, em thì cũng học lại mấy đứa nhỏ. Mấy bạn nhỏ thì em cũng nói chung là lúc nào cũng phải tinh thần học hỏi. Bây giờ những cái bạn đó là mình phải học lại, các bạn đó là nhiều lắm á thầy. Tụi nó học nhanh lắm. Em phải học lại những cập nhật được nhiều cái thông tin mới mà mình chưa biết đến nữa. Với lại cái tinh thần của mấy bạn trẻ đó. Xíu cho em, xíu cho. Ủa thì cái thể thao này đó, nhìn thì nó dễ lắm, mà thầy hồi trước là thầy cũng có một người bạn cũng chơi cái này, mà thầy cũng ra chạy vài cái rồi trời nó mệt. Chạy mệt thầy, không công nhận cái môn này chạy rất là nhiều, kinh khủng luôn á. Chạy nhiều mệt hơn, có khi mệt liên tục đúng không? Nhưng mà chạy có nhiều mệt hơn đá banh. Thầy thấy cũng vui lắm, nhưng mà thầy ném đĩa dở lắm, hình như không có. Cái này là vừa phải chạy mà vừa còn phải ném đàng hoàng, vừa phải biết chụp nữa. Còn bên đây thì người Việt Nam mình chơi cái thể thao này giỏi không? Giỏi thầy. Hồi xưa em bắt đầu em tham gia này thì cái câu lạc bộ cũng còn nhỏ, cái cộng đồng mình chơi ném đĩa ở Việt Nam mà ở Sài Gòn nó riêng đó là cũng còn nhỏ. Bây giờ em thấy rồi, wow, nhiều lắm. Rất là nhiều cái câu lạc bộ ở trong Sài Gòn luôn thầy. Nhiều lắm rồi, Đà Nẵng cũng có, rồi Hà Nội cũng nhiều lắm. Thấy mỗi lần mà tổ chức một cái tournament đó là thấy cũng đông lắm hết, mọi người đông kéo về để chơi hết. Cũng nhiều người nước ngoài mà sống ở đây cũng đến tham gia đúng không? Cho nên cũng vui. Này đó. Coi mấy bạn này đông quá trời luôn. Quá đẹp này, cái sân mình quá đẹp. Cho nên là... Ủa thì gần đây là mới có tournament mà đúng không? Đúng rồi, mới có cách đây khoảng 2 tháng rồi. Vậy cái đó là em cũng tham gia? Em tham gia cùng mấy bạn. Ok. Em tham gia mấy bạn. Có thắng không? Đạt thứ hạng rồi. Rồi nó có nhiều category hả? Chuyên nghiệp, xong rồi mấy người mới bắt đầu chơi mấy nhau người hết. với nhau. Chơi theo đội, chơi theo câu lạc bộ. Ví dụ vừa rồi là mình chơi theo team là trường mình, MIT là sẽ có một team.
chơi với những team khác. Của mấy đại học khác hả? Hay là sao? Không, đại học rồi hoặc là những cái team tự tạo team chơi. ok. Dạ, tự tạo câu lạc bộ ha. Dạ. Câu lạc bộ là tự vào. Em vẫn được nhận vô team RMIT hả? Sao thầy, sao em không có được nhận thầy? Sao vậy thầy, em cũng chạy được mà. Thì tưởng là nhiều khi là team mà alumni hay là giống như Nói chung là chơi là được. dạ Dạ, cái bộ môn này là cứ chơi là được. dạ. Dạ. Rồi từ từ là trở lên thôi. Ở đó thầy cũng hay ra đây chơi ném football, banh bầu dục đó. Dạ. Nhưng mà sau này không biết là mấy bạn còn chơi nữa không? Tại hồi trước Anh nó ấy có cũng còn vậy. Thấy cái câu lạc bộ đấy cũng đông lắm. Vậy hả? Dạ, thấy cũng đông lắm. Cũng chơi á, nhưng mà Dạ. giờ nào á em không rõ. Dạ. Mấy có thấy nè. Thầy nghĩ mỗi thứ sáu, hồi trước là thứ tư thứ sáu á, nhưng mà thầy bây giờ càng lớn tuổi giờ chắc chơi kém so với mấy bạn. Dạ. Mình thì mình có kinh nghiệm thôi chứ nếu mà nói về thể lực thì không bằng. Dạ. Ok, thì giống như là em cũng đang Không sao đâu thầy. sẵn sàng em nhảy còn vô chơi rồi. còn nói chuyện hai được nữa. Không Còn sao. nói chuyện hai được nữa không sao. Dạ. Chơi thì bữa nào chơi cũng được hết. Dạ. Dạ, thầy cứ thoải mái đi. Em về đây là có gặp với Nam chưa? Em gặp Nam rồi, em gặp Nam ok. Tuần trước, mấy tuần trước nhưng mà em gặp Nam cũng có nói chuyện với Nam. Dạ. Cũng vui là Nam cũng có cái Nam bây giờ vẫn ở Sài Gòn đúng không? dạ. Dạ. Vui là Nam có connection mới, bắt đầu có cái hướng để đi. Là hướng ngoài, tại hồi trước là cứ Dạ. làm Ironman là đúng không? Mấy cái event anh Ironman. Nam, anh Nam cơ. anh Nam thì em vừa có gặp mà cũng lâu rồi. Ok. Dạ, thì anh Nam hiện tại là anh Nam vẫn đang làm Vẫn Zoomation. dạ Zoomation Dạ. làm cái dự án về thể thao. Dạ. Dạ. Làm về dự án về thể thao. Mấy cái chạy bò hay đó Dạ, vẫn đúng rồi. làm đúng không? Dạ, làm về dự án thể thao thì dạ anh đã làm. Bữa nào gặp nhau Dạ. thầy trò lại đâm lại một chút, gặp lại. Dạ, nhiều khi thầy làm một cái gì đó, cái show 3-4 người sinh viên đã tốt nghiệp cũng vui, không chỉ một mình em rồi bạn. Mà em vẫn giữ liên lạc với mấy bạn dạ. đó không? Ok. Dạ, anh Nam hoặc là bạn Nam nhỏ đó, Hồ Nam rồi thì gặp lại cũng vui. Dạ. Dạ. Thì thầy cũng muốn như vậy, thì cái đó là cái mục đích của cái show này Where Are They Now là để liên lạc lại với những bạn mà đã học RMIT và tốt nghiệp, và những bạn là từ lúc mà học đi đâu rồi, và phát triển cái nghề nghiệp như thế nào. Thì cái đó là cái mục đích của cái series này của thầy. Nha, thầy cũng muốn liên lạc với mấy bạn, với Triều Đình Nam, với lại những mấy bạn mà thời lúc mà em học đó, coi coi mấy bạn đi đến đâu rồi. Dạ, cũng có một số anh chị mà em thấy cũng làm cũng rất là thành công rồi. Ủa, hồi đó là em có học cùng với Tùng Bùi không? Dạ không, anh Tùng hình như là anh Tùng là trước đúng không? Trước em. Trước em chắc cũng mấy năm luôn á. Dạ. Em gần ai nhất ta? Em không nhớ anh tên gì không nhớ. Còn con ném football kìa. Dạ. Thì Tùng bây giờ là cũng phát triển nghề nghiệp. Anh Tùng đi phim đúng không? Dạ. Phim. Là làm giám đốc hình ảnh đó. Dạ. Một trong mấy người mà top của Việt Nam luôn á. Dạ. Nếu mà nói về quay quảng cáo á. Dạ. Và gần đây cũng mới nhảy sang làm phim chiếu rạp luôn. Dạ. Hôm bữa lúc mà thầy cũng đi một cái walk and talk này, thầy cũng gặp đang quay một cái quảng cáo. Dạ. Và lúc đó thầy cũng thầy coi cái mặt này quen quá, là sao thầy không nhớ, thầy cũng mười mấy năm rồi. Thành ra cũng hơi tiếc. Nhưng mà thầy nói thầy nhận ra mà thầy không nhận ra là ai, tại vì mười mấy năm rồi cũng thay đổi. Em thì nhìn vẫn giống á. Hình em mà chỉ có thay đổi đầu tóc thôi, tóc em chỉ bạc thôi, chứ cái mặt em thì không xem. Dạ đúng rồi, em chỉ có bạc thôi. Dạ. Thì thầy cũng mong là sẽ gặp lại được Tùng và cũng ngồi chia sẻ. Thầy thấy là Tùng thành công là thầy cũng mừng lắm. Mấy anh em mà trong cái ngành điện ảnh mà phát triển được là thành công, thầy cũng mừng.
thầy nói là sau này thầy làm phim thì cũng kéo mấy anh em về lại làm cùng với thầy. Ok, thì như vậy cũng nói chuyện rất là lâu. Thầy cũng cảm ơn em. Dạ, cũng Cảm ơn em xuất hiện trong cái episode này và cái series này. cũng cảm ơn thầy chứ. Dạ. Cảm ơn thầy được gặp thầy rồi chia sẻ quá trình từ tốt nghiệp cho tới bây giờ. Dạ. Ôn lại một chút xíu. Dạ. Không, mà cũng như là em quay lại để gặp thầy là thầy cũng mừng. Tại nhiều Dạ. khi là nhiều người là học xong mà đi xa rồi không gặp lại nữa, nhưng mà Dạ. em quay lại đây mà gặp thầy là thầy cũng vui. Mà Dạ. thấy em lập sự nghiệp bên Mỹ xong rồi quay lại đây mà tiếp tục trong cái ngành này là cũng hay. Dạ. Và who knows, có thể là sau này em quay lại đây em làm giảng viên sao, đúng không? Dạ, nói chung cũng mong muốn nhưng mà như nào chưa biết được. Dạ, cũng mong muốn. Dạ, thì bây giờ thầy nghĩ nếu mà muốn làm cái việc đó thì mình nhảy vô mình dạy học, mình rút một chút kinh nghiệm. Dạ. Sau đó thì nộp vô đây lại. Dạ. Who knows, có cơ hội là vô dạy cùng với thầy. Dạ. Dạ. Dạ rồi. Ok, mọi rồi. người, thank you nha là đã tham gia cái cuộc trò chuyện với lại Phước Mai, học sinh cũ, và mong mọi người quay lại cái show này sau này. Và sau khi mà mở ra cái văn phòng thì nhớ gọi lại. Ok, dạ thầy. Rồi. Để em xem em làm có Thầy đẹp không, có dám mời thầy á, sợ làm xấu quá không dám mời thầy. Nhỏ cũng không sao, miễn Dạ. sao là có Dạ. là vui rồi. Dạ, dạ. Ok, bye bye mọi người nha. Xin chào mọi người. Ly ơi, con thẳng một con luôn. Phần chuẩn bị thấy chuyên nghiệp lắm, không biết là lúc chơi có chuyên nghiệp không. Cái này ơi, cố Hoàng, cố Hoàng. Thì Đây mà bà không nhìn thì chịu rồi. bạn Phước là học sinh cũ của thầy á. Dạ. 2010. Dạ. Thầy ở đây lâu lắm rồi. Chào thầy. Chào em. Thầy đang dạy ở đây. Dạ, thầy là dạy ngành phim á, ngành Digital Film and Video. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share. Old Dad Discovers.